Cung nghênh Long soái khải hoàn. Chiến thần xích diễm biển Đông Cửu Châu đặc biệt tặng ngọc bích xanh Java 30 vạn viên, kính xin Long soái vui lòng nhận cho. Tây Bắc Thác Bạt Vương điều động 3 vạn danh tướng ở Tây Bắc, đặc biệt cung cấp cho Long soái tùy ý điều khiển. Được rồi. Long soái thứ tội, tin tức ngài về Giang Thành vừa lan ra, nhiều thế lực ở Cửu Châu nghĩ mọi cách để dò la tin tức của ngài, thuộc hạ ngăn chặn thất bại. Mong Long soái thứ tội. Thôi, chuyện này cũng không thể trách cậu. Đa tạ Long soái, lần này ta đến chỉ vì Sở, không có lệnh của ta không được điều động quân đội. Nếu có làm phiền dân chúng, tuyệt không tha thứ. Dạ, thuộc hạ tuân lệnh. Các vương Cửu Châu tùy thời nghe lệnh. Long soái điều khiển, chuẩn bị xe, đến hiện trường hôn lễ. Sở, con nuôi Sở gia. Muội, Sở Vũ Tình, con gái lớn Sở gia. Chúc mừng muội nha, gả cho được lang quân như ý. Vương lão nhị Vương gia. Vương tổng, đúng là nhân tài nha. Bà nội, con đã có chồng rồi. Trần Long, anh ấy sẽ trở về. Sở lão phu nhân, bà nội Sở. Ta thật không hiểu nổi, cái tên phế vật đó có gì tốt chứ. Sở Thiên Khoát, ba nuôi của Sở. Cứ nghĩ đến nó là ta lại bực mình. Sở, bà nội tốn công chọn lựa, cô đừng có mà không biết điều. Hơn nữa, cô không cần con trai của cô nữa sao? Được, ta gả. Cái con Sở này, Lâm Tử An, chồng Sở Vũ Tình. Năm đó lão tử muốn cưới, kết quả bị thằng phế vật Trần Long nhanh chân đến trước. Bây giờ tái giá, lại còn gả cho con heo Vương lão nhị này. Thật đúng là một đóa hoa tươi cắm lên trên mấy đống phân châu. Sở, cuối cùng cũng hiểu chuyện rồi. Kể từ tháng này, gia tộc cho nhà con Cổ Tức tăng thêm 10%. Sở, mau dâng trà cho lão phu nhân Liễu Xuân Hồng, mẹ nuôi Sở. Cảm tạ bà đã tìm cho con nơi nương tựa tốt như nhà họ Vương. Ta vì nhà các người cũng là hao tâm tổn trí lắm rồi. Cái con cún hoang Trần Long kia làm mất hết mặt mũi của Sở gia chúng ta. Bà ơi, ngày Tam Hỷ Lâm Môn, nhắc đến cái tên vô dụng đó làm gì? Con kính bà một ly, chúc bà phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Vẫn là Tử An, hiểu chuyện nha. Cái mà con nói Tam Hỷ Lâm Môn, Tam Hỷ là chỉ Tam Hỷ này chính là hôm nay có một nhân vật lớn muốn đến Giang Thành của chúng ta đó. Chỉ cần chúng ta trèo được lên người đó, đừng nói là Giang Thành, cho dù là ở Cửu Châu trở thành top 3 trong bảng xếp hạng thế gia đều không thành vấn đề. Lẽ nào cậu nói là Trung Châu Đông Sơn Vương Long soái chính là hắn? Tử An, hắn đối với chúng ta mà nói chính là nhân vật như thần. Cậu có thể trèo lên được hắn không? Bà nội xin yên tâm, gia phụ từng có giao hảo với thuộc hạ của hắn, chiến tướng xếp hạng nhất Bạch Sa, chắc là hắn sẽ nể mặt ta vài phân. Sở ra có may mắn được hắn chiếu cố, thật là phúc phần mấy đời. Nghe đi, Long soái đến rồi. Bà nội, có tầng quan hệ này, sau này chúng ta ở Giang Thành chẳng phải là có thể nghênh ngang đi lại sao? Đều là công lao của Tử An, vừa là tiến sĩ du học, lại có quan hệ. Vũ Tình, con thật có phúc. Người so với người, chọc tức người ta rồi. Cũng không biết cái tên phế vật Trần Long kia tiêu đời chưa nữa. Ta chính là thiệp mời của họ. Chúng ta vào thôi. Không được, ba cháu sẽ đánh cháu. Chính là hắn. Cho đứa bé chút gì ăn đi. Một lát nữa tôi bảo nó gọi con là ba. Hai bên thành đôi, đầu bạc răng long. Chúng ta hãy chúc mừng đôi vợ chồng này kết nghĩa phù thê. Hiện tại chú rể có thể hôn cô dâu rồi. Nhanh lên,
Tin hay không ta xử lý cái loại con hoang kia. Tôi xin anh, chỉ cần anh đừng động đến nó, anh bảo tôi làm gì cũng được. Để tôi xem ai dám động vào người phụ nữ của tôi. Sao lại là hắn? Cái tên phế vật này chạy đến đây làm gì? Chẳng phải nói hắn đã tiêu đời ở bên ngoài rồi sao? Ước chừng là sắp đói khổ xác rồi, muốn trở về kiếm trác một khoản nữa. Chứ gì, tôi biết ngay mà. Không nhìn lầm thằng nhóc này. Sở Sở, anh về rồi. Trần Long, 7 năm rồi. Em ngày ngày nhớ anh, đêm đêm mong anh. Anh lại không có chút tin tức nào. Trong lòng anh rốt cuộc có em không? Xin lỗi Sở Sở, xin lỗi. Anh có biết 7 năm này em sống như thế nào không? Anh chỉ nói với em một câu xin lỗi. Sở Sở, anh hứa sau này sẽ không bao giờ rời xa em nữa, cũng sẽ không bao giờ để em phải chịu uất ức nữa. Tôi nói hai người ôm đủ chưa vậy? Ở đây còn có người nữa đấy. Cậu chính là cái thằng phế vật ở rể mà trước đây Sở Sở đã lấy phải đúng không? Sao? Muốn đến chúc mừng tôi sao? Nói đi, muốn bao nhiêu tiền để bán vợ? Anh nói cái gì? Loại người như anh tôi gặp nhiều rồi. Chẳng phải là muốn vợ thêm chút tiền thôi sao? Nói đi, bao nhiêu tiền? Đủ không? Hỏi anh đấy, đủ hay không đủ? Chán sống sao? Mày dám đánh tao? Mày có biết tao là ai không? Tao đây là vương thiếu của kinh thành. Mày dám đánh tao? Mày không muốn sống nữa hả? Mau ngăn tên phế vật này lại. Đắc tội với nhà họ Vương, chúng ta không gánh nổi đâu, tất cả đều phải chịu trận đấy. Đồ phế vật, còn không mau buông tay ra. Sở Sở, đủ rồi Trần Long, nhà họ Vương không phải là người mà anh có thể đụng vào đâu. Anh mau đi đi. Đi đâu? Đánh tôi rồi mà còn muốn đi sao? Vương thiếu gia, chuyện này không liên quan đến chúng tôi đâu nhé. Cái tên phế vật này đã sớm bị chúng tôi đuổi ra khỏi nhà họ Sở rồi. Đứng lên. Nhóc con, nhìn cho kỹ đây. Ông đây là người của nhà họ Vương. Nhà họ Vương, cho dù là 10 đại thế gia hàng đầu Cửu Châu, ở trước mặt tôi Trần Long, có gì phải sợ? Trần Long, anh đúng là toàn thân trên dưới đều mềm nhũn, chỉ nói miệng là giỏi thôi. Xúc sinh, ngay cả danh tiếng của 10 đại thế gia cậu cũng dám lôi ra để chế giễu. Tôi thấy cậu xin tiền đến hồ đồ rồi. Dám hỏi lão phu nhân, Sở Sở đã sớm kết hôn sinh con với tôi rồi, sao bà lại ép cô ấy tái giá với người khác? Tại sao? Bởi vì mày là một thằng vô dụng, đã khiến cho nhà họ Sở chúng ta ở Giang Thành mất hết cả mặt mũi. Nhà họ Vương quá tốt, gia thế của người ta, địa vị đều là thứ mà cả đời này mày không thể nào sánh bằng. Mày còn có mặt mũi để hỏi tại sao sao? Nhà họ Sở muốn chen chân vào hàng ngũ thế gia đỉnh lưu, tôi hoàn toàn có thể hiểu được. Nhưng các người không nên lôi Sở Sở ra để làm vật hy sinh. Thủ đoạn như vậy, cho dù các người có chen chân thành công, thì có ai có thể coi trọng các người chứ? Câm miệng. Mấy năm nay mày biến mất không thấy bóng dáng, lúc này lại bắt đầu nói đạo lý rồi đấy. Người ta nhà họ Vương có thể vung tay một cái là mang 500 triệu đến để đầu tư đấy. Mày làm được không? Bà hỏi thừa rồi. Bà xem nó từ trên xuống dưới xem, ước chừng đến 100 tệ cũng không có ấy chứ. Trần Long ơi Trần Long, cậu nói cậu không có tiền thì thôi đi, ngay cả quan hệ cậu cũng không có. Nói cho cậu biết, nợ nhà họ Lâm và nhà họ Sở chúng ta leo lên được quan hệ với Long Soái, cậu đó ngay cả làm cuốn giữ nhà cho chúng tôi cũng không xứng. Thật sao? Đây là thẻ đen tối thượng của tập đoàn Đỉnh Huy, có nó có thể hiệu lệnh tập đoàn số 1 toàn cầu. Lão phu nhân, người cầm tấm thẻ này muốn bao nhiêu tiền cũng được. Trần Long, anh không đi làm diễn viên thật đáng tiếc, còn tự chuẩn bị đạo cụ nữa. Xem kìa, ngay cả số thẻ cũng không có, còn ở đây lừa người nữa chứ. Trần Long, biết điều một chút, mau cút đi, đây là cơ hội. Nhà họ Sở đến gần, gia tộc hàng đầu. Trần Long, đừng có giả vờ ở đây nữa, mau chóng mang theo đứa con trai tốt của anh cút đi. Có lẽ lát nữa bà nội mềm lòng, còn có thể thưởng cho các người một ít tiền sinh hoạt đấy. Đúng. Trần Long, nhìn thấy ngoài cửa thằng cháu nội Trần Đông Đông của tôi chưa? Đoán xem nó là ai? Cái thần thái của con cún hoang đó có phải rất giống anh không hả? Lâm Tử An, anh đừng quá đáng. Sở Sở, mày lại dám ăn nói với Tử An như thế hả? Đúng là đồ đê tiện. Mày dám đánh tao? Chửi tao thì được, dám mắng Sở Sở, tao cho tất cả bọn mày chôn cùng.
Lâm Tử An, có một món nợ tao phải tính sổ với mày trước. Tao muốn cho mày biết, có những người mày không thể trêu vào đâu. Bạch Sa, trong vòng 1 phút, tôi muốn nhìn thấy cậu và thiếu gia. Tên vô dụng, tên của Bạch Sa, mà mày cũng dám gọi. Tao thấy mày đúng là sống ngán rồi đấy. Tạo nghiệp mà. Nhà họ Sở chúng ta sao lại quen biết một thứ không biết tốt xấu như cậu chứ? Mau chóng đem cái thứ phế vật này và cái thứ vướng víu ngoài cửa kia đuổi ra khỏi nhà họ Sở cho ta. Bà nội, đừng mà. Trần Long, anh có thể đừng nói khoác nữa được không? Đây không phải là nơi anh nên ở. Mau đi đi. Sở, em tin anh. Bạch Sa là thuộc hạ của anh, hắn nhất định sẽ đến. Điên rồi. Quả thực là điên rồi. Anh nói Bạch Gia là thuộc hạ của anh sao? Chẳng lẽ anh là Long Soái hay sao? Nếu anh là Long Soái đó, tôi chính là con trai anh. Đúng là người càng nghèo càng thích khoác lác. Đúng là có bệnh. Nhìn anh ta nói nghiêm túc như vậy, chẳng lẽ là thật sao? Tôi thấy cô cũng có bệnh đấy. Trần Long, cậu mau cút cho ta. Nếu như nhà họ Sở chúng ta bị Long Soái cảnh cáo tội bất kính, Sở gia sẽ không bỏ qua cho cậu đâu. Cửu Châu trấn thủ sứ Bạch Gia cùng con trai Đông Sơn Vương Long Soái Trần Đông Đông đến rồi. Bạch Gia, thật sự là Bạch Gia đến rồi. Cái gì? Chuyện này sao có thể? Đông Đông, anh thật sự là Bạch Gia sao? Bạch Gia, thuộc hạ Bạch Gia, tham kiến thiếu phu nhân. Thiếu phu nhân? Bạch Gia, ngài đến từ khi nào vậy? Sao không nói sớm, tôi qua đón ngài chứ? Anh là gia phụ Lâm Thiên Nam, từng ở kinh đô, đã từng làm việc với ngài vài ngày tại hạ, con trai một của Lâm Thiên Nam, Lâm Tử An. Tôi chưa từng nghe qua Lâm Thiên Nam nào cả. Vừa nãy ai đang chất vấn thân phận của Long Soái? Bạch Gia, Trần Long này chỉ là người của nhà bọn họ, một tên phế vật ở rể, sao có thể là Long Soái được chứ? Kẻ cuồng vọng. Từ xưa anh hùng không hỏi xuất thân. Cửu Châu đại địa không có Long Soái, sao có quốc gia an ninh? Từng người các người hưởng thụ vinh hoa phú quý, lại chưa từng thấy chân dung Long Soái. Có mặt mũi nào cao cao tại thượng? Anh ta thật sự là Long Soái. Bà nội, chuyện này sao có thể chứ? Cái tên phế vật này thật sự là tên không biết trời cao đất dày. Người đâu? Đem nó ném xuống sông Hoàng Phố cho ta, cho cá ăn. Dạ. Long Soái tha mạng. Là tôi có mắt không tròng, cầu ngài tha cho tôi. Đây là ai? Quý tử Long Soái. Cái gì? Ba? Hắn là ba tôi. Ngài là ông nội của tôi. Đồ khốn kiếp. Quan hệ của Long Soái cũng là thứ mà mày có thể dính vào sao? Chỉ là con rối mà thôi. Tao cảnh cáo mày, còn dám để ý đến Sở, Vương gia các người có thể trực tiếp bị xóa sổ đấy. Ngài có cho tôi mấy vạn lá gan, tôi cũng không dám đâu. Tôi đã nói rồi, vừa nãy là lần Sở gia gần nhất với Nhất Lưu thế gia. Sở, chúng ta đi thôi. Đắc tội Long Soái rồi. Xong rồi. Sở gia triệt để xong rồi. Giờ phải làm sao đây? Giữ lại một mạng là kết cục tốt nhất của chúng ta rồi. Thiếu gia, hổ báo chiến ở Tần Châu đang cử hành diễn tập rầm rộ. Nghe nói hình như là đang nghênh đón Long Soái. Long Soái vừa mới rời khỏi chỗ chúng ta mà. Đây là sao vậy? Chẳng lẽ nói còn có 2 Long Soái nữa sao? Tôi hiểu rồi. Trần Long, anh ta căn bản không phải là Long Soái, anh ta căn bản chính là chiêu tung hỏa mù của Long Soái thật mà thôi. Tử An, đây là ý gì? Mọi người nghĩ xem, Long Soái là ai? Long Soái chính là nhân vật tầm cỡ ở Cửu Châu. Một nhân vật tầm cỡ như vậy, vì sự an toàn của anh ta ra ngoài chắc chắn là bộ tướng thành đàn, mà Trần Long đâu có như vậy. Anh ta đơn thương độc mã liền đi tới đây, có lý đó. Nhưng mà Trần Long có Bạch Gia đi theo bên cạnh mà, đây là sự chứng nhận tốt nhất. Cho nên tôi mới nói Trần Long anh ta căn bản không phải là Long Soái gì cả, mà là chiêu tung hỏa mù của Long Soái thật mà thôi. Vì bảo đảm tính chân thực nên mới để Bạch Gia đi theo đến đây. Thì ra là vậy. Cái tên Trần Long này xem chúng ta như khỉ con vậy. Đúng là sao chổi. Trần Long, hôm nay mày nợ tao nhất định phải khiến mày trả lại gấp bội. Trần Long, con đã về nhà. 2 cha con tao hôm nay uống cho đã. Được. Cứ 1-2 ngày không uống nước tiểu mèo là không chịu được sao? Chúng ta không thèm để ý đến bà ta. 2 cha con ta đây này, uống cái này. Trần Long, mấy năm nay con đi đâu vậy? Con vẫn luôn ở Cửu Châu đại địa, vì nước chinh chiến. Con ở đó mà khoác lác. Nếu không phải sau lưng con có Long Soái chống lưng, đã sớm đuổi con ra khỏi nhà rồi. Trần Long, em biết
Tất cả mọi chuyện xảy ra hôm nay anh đều là vì bảo vệ em, tìm người diễn kịch thôi. Em không trách anh. Nhưng mà đã về rồi thì chúng ta sống cho tốt, được không? Không phải Sở, anh thật sự là long soái mà. Người ta long soái đều là bộ tướng thành đàn, sao có thể giống như anh bây giờ được? Trần Long, con không vì tiền bạc mà cúi đầu trước bà nội Sở, ta đã rất hài lòng rồi. Về phần long soái gì đó, cái gì thế gia hàng đầu, chúng ta đều không để ý. Không để ý, đợi đến khi chúng ta bị Lâm Tử An và Sở Vũ Tình đuổi ra khỏi nhà, lang thang ngoài đường thì để xem các người còn không để ý nữa không. Mẹ. Alo, Sở, bà nội muốn đưa hồ sơ dự thầu của tập đoàn Tam Hâm cho cô đó. Cô nhớ tiếp nhận hạng mục đi. Cái gì? Dự án này không phải vẫn luôn do cô phụ trách sao? Chẳng phải cô có mối quan hệ với Trần Long và Bạch Gia sao? Bà nội hy vọng cô mượn mối quan hệ này để làm việc. Bà nội, con đã tận tâm tận lực với Sở gia rồi. Con có thể giao một dự án lớn như vậy cho Sở. Bà nội rất khâm phục con. Nhưng mà con nói xem Sở có thực sự giành được gói thầu này không? Chắc chắn rồi. Bà nội, bà nghĩ xem, một long soái thực thụ làm sao có thể quản những chuyện nhỏ nhặt này chứ? Nếu Bạch Gia đã muốn dùng con bé Sở và gã phế vật ở rể làm bình phong thì phải diễn thật, giúp Sở một tay. Còn Sở gia chúng ta cùng lắm thì ngư ông đắc lợi, để Sở gia lên một tầm cao mới. Vũ Tình, con vẫn là người nghĩ thông suốt mọi chuyện. Điểm xuất phát trong mọi việc con làm đều là vì Sở gia. Bà nội biết sau này sẽ không bạc đãi con đâu. Vợ, sao em lại giao dự án cho Sở để nó lập công chứ? Anh biết cái gì? Cái này của em gọi là nhất tiễn song điêu. Vốn dĩ dự án này là định sau khi Sở và lão Vương kết hôn, chúng ta sẽ vớt vát được chút lợi lộc. Ai ngờ bị Trần Long làm cho một trận, dự án này đã biến thành củ khoai lang nóng bỏng tay rồi. Đúng là đủ nóng bỏng tay. Ước chừng Vương gia lần này phải nghiền xương thành cho mới hả giận. Bất kể Sở có ký được hợp đồng hay không, đều có lợi cho chúng ta. Nếu như nó không lấy được thì sao? Đồ ngốc, không lấy được chẳng phải tốt sao? Chúng ta có thể quang minh chính đại đuổi nó ra khỏi Sở gia rồi, chia chác tài sản. Thơm không? Vẫn là vợ anh thông minh. Đương nhiên rồi. Sở, muộn thế này rồi mà vẫn chưa xong việc sao? Đừng làm việc quá sức. Không được, em nhất định phải trước ngày mai làm xong hồ sơ dự thầu. Bà nội đột nhiên giao cho em một dự án lớn như vậy, chắc chắn là muốn thử thách em. Em nhất định phải nắm bắt cơ hội này. Tập đoàn Tam Hâm khó hợp tác đến vậy sao? Đó là công ty lớn nhất Giang Thành đấy. Rất nhiều người chen vỡ đầu cũng không chen vào được. Sở ra chúng ta lần này có thể bắt được mối làm ăn với người ta, là bà nội cầu xin rất nhiều người mới có được đấy. Được rồi, vậy em đừng làm muộn quá, mau nghỉ ngơi đi. Anh còn định ngủ trên giường sao? Anh đi lấy chiếu trải ra đi. Tại sao? Ai biết 7 năm nay anh ở bên ngoài có ngoan ngoãn hay không? Sở, anh biết anh có lỗi với em. Năm đó chúng ta kết hôn cũng không có một đám cưới tử tế cho em. Anh thề nhất định sẽ trả cho em một đám cưới lãng mạn nhất trên thế giới. Anh có lòng này là đủ rồi. Đám cưới gì đó không quan trọng, em chỉ cần gia đình chúng ta được sum họp đầy đủ, hạnh phúc bên nhau là tốt rồi. Bạch Sa, cậu có biết tập đoàn Tam Hâm không? Hình như là một công ty bình thường ở Giang Thành. Sao vậy? Sở hình như đang làm việc với bên đó, bàn chuyện dự án. Nói một tiếng, đừng làm khó cô ấy. Bật đèn xanh suốt đường, tôi lạnh. Tôi đi làm ngay đây. Sở, để anh đi cùng em lên nhé. Em đi bàn chuyện làm ăn. Anh đi làm gì? Anh cứ ở đây đợi em đi. Long soái, tổng giám đốc tập đoàn Tam Hâm Lâm Quốc Lập sẽ đích thân tiếp đón thiếu phu nhân. Được. Cô làm gì đấy? Xin chào, tôi là Sở của tập đoàn Sở Thị, đến nộp tài liệu đấu thầu. Sở, trong bảng đăng ký không có tên cô. Cô có hẹn trước không? Chắc là có hẹn rồi. Mời cô xem lại. Tập đoàn Sở Thị. Tôi nhớ ra rồi. Sở Vũ Tình. Sao cô ta không đến? Cô ấy là chị gái tôi. Bây giờ dự án này do tôi phụ trách. Vậy theo như cô nói, ai cũng có thể ôm một đống tài liệu, nói là anh chị em nhà họ Sở, rồi chúng tôi phải cho qua hết sao? Tôi không có ý đó. Thôi được rồi, mau ra ngoài đi, đừng ở đây làm trễ nải công việc của tôi. Dừng tay. Lâm Quốc Lập, tổng giám đốc tập đoàn Tam Hâm. Tổng giám đốc, cô đang làm gì vậy? Tổng giám đốc, ngài đến đúng lúc lắm. Cái người không biết là nhân viên của công ty nào, nói là tên Sở gì đó, không hẹn mà đòi vào. Cho tôi 30 giây, tôi đuổi cô ta ra ngay. Đừng làm bẩn mắt ngài. Tổng giám đốc, ngài đây là... Cô có biết cô ấy là ai không? Nếu cô đuổi cô ấy đi, chúng ta đều phải nhịn đói đấy. Quỳ xuống, xin lỗi. Không cần.
Là tôi, cái người làm tổng giám đốc này, quản giáo không nghiêm. Cô Sở Sở, thật sự xin lỗi. Đừng để bụng, còn không mau quỳ xuống xin lỗi. Thật không cần mà. Cô ấy cũng chỉ đang thực hiện công việc của mình thôi. Tổng giám đốc Lâm, tôi đến để nộp hợp đồng. Không vấn đề. Ký tên ngay đi. Cô Sở, mời đi lối này. Tuyệt vời. Đây không phải là Trần Long sao? Dương Vĩ. Sao bao nhiêu năm không gặp? Dương Vĩ, người quen cũ của Trần Long. Vẫn bộ dạng nghèo hèn này. Hay là tôi bố thí cho cậu miếng cơm mà ăn nhé. Chồng, em lấy được hợp đồng rồi. Đây là vợ cậu sao? Chồng ơi, đây là ai vậy? Không quan trọng. Đi thôi. Trần Long khốn kiếp. Có phúc thật đó. Bông cải trắng ngon thế này lại để lợn ăn rồi. Vương Tổng, là người đó sao? Chính là hắn. Hắn dám làm bị thương con trai ta. Vương bá, Vương gia, ta cho hắn tiêu đời. Vậy thì đơn giản thôi. Lát nữa tôi dẫn người đi diệt cả nhà hắn. Đầu trọc, côn đồ. Diệt môn, anh ngồi tù chưa đủ hay sao? Lòng soái thật sự, lúc nào cũng có thể đến. Anh đừng làm lớn chuyện quá. Vậy thì gây ra tai nạn xe cộ thì sao? Tai nạn xe cộ. Tai nạn xe cộ cũng được, nhưng đừng làm tổn thương con trai hắn. Thằng nhãi danh này được Bạch gia nhận làm con nuôi. Cái gì? Hắn là người của Bạch gia. Vậy thì chuyện này tôi không nhận nữa đâu. Tôi không có gan đắc tội người của quân đội. Anh sợ cái gì? Con trai hắn có quan hệ với Bạch gia. Hắn chỉ là một thằng con rể vô dụng. Bạch gia biết hắn là ai chứ? Sau khi thành công sẽ cho anh thêm 1 triệu. Vị này là... Ta là ai không quan trọng. Anh chỉ cần biết Trần Long là người mà các người không thể đắc tội. Cậu là Trần Long phái tới. Ngược lại, ta cũng đến lấy mạng hắn. Nhưng hành động của các người sẽ cản trở kế hoạch của ta. Cho nên tất cả các người đều phải nghe theo chỉ huy của ta. Cuồng vọng. Anh tưởng anh là cái thá gì? Cậu muốn làm gì? Vương bá, bất kể thế lực của ông ở Giang Thành lớn đến đâu, ông đều phải ngoan ngoãn nghe ta. Nếu không, dù sao mục tiêu cũng giống nhau, đều muốn lấy mạng Trần Long. Ta nghe cậu. Không ngờ dễ dàng lấy được hợp đồng như vậy. Nhưng mà nói ra cũng kỳ lạ. Lâm tổng kia hình như rất sợ em. Có lẽ là vì em quá ưu tú. Người ta là lão tổng muốn giữ chân nhân tài. Anh đừng trêu em nữa. Em đâu phải là nhân tài gì chứ. Được rồi, hai đứa mình đi gặp bà đi. Đi. Bà ơi, cháu lấy được hợp đồng rồi. Thật sao? Mau cho bà xem nào. Vũ Tình và Tử An đến rồi. Sở Sở đã lấy được hợp đồng rồi. Em gái thật là giỏi giang. Trước đây sao không phát hiện? Sở Sở còn có năng lực như vậy. Ý của chị là gì? Ta làm vậy đều là vì tốt cho cô. Hợp đồng tuy quan trọng, nhưng danh tiếng của con gái còn quan trọng hơn. Sở Vũ Tình, cái miệng của cô nên giữ cho sạch sẽ một chút. Trần Long, nể mặt Long soái thật sự. Chúng tôi sẽ không vạch trần thân phận của anh, nhưng anh cũng đừng cậy thế cuốn quen chủ. Cô nói gì? Tôi nói gì? Trong lòng anh tự biết rõ. Sở Sở nếu không ngủ với hắn, sao có thể lấy được hợp đồng? Anh dám đánh ta? Vì cô đáng bị đánh. Ta liều mạng với anh. Buông tay. Cậu làm gì vậy? Mau thả cô ấy ra. Láo xược. Một thằng ở rể như cậu mà cũng dám làm phản hả? Sao? Cậu còn muốn đánh ta sao? Từ khi ta bước chân vào Sở gia các người đã luôn bị các người sỉ nhục. Vì Sở Sở ta đều nhẫn nhịn. Nhưng từ khi ta rời khỏi nhà, trong 7 năm này, các người không những không chăm sóc tốt Sở Sở và con ta, ngược lại càng thêm quá đáng. Ức hiếp cô ấy, còn ép cô ấy tái giá. Các người không đáng bị dạy dỗ sao? Cậu Trần Long không được vô lễ với bà nội. Bà nội, Trần Long không hiểu chuyện, mạo phạm đến mọi người. Con thấy anh ấy xin lỗi mọi người. Bà nội, hôm nay là ngày vui. Nếu xin lỗi có ích thì cần pháp luật làm gì? Rốt cuộc cô muốn làm gì? Tử An, anh mau qua xem. Sao tay ta lại bị ù rồi? Đây rõ ràng là màng nhĩ bị rách rồi. Trần Long, màng nhĩ bị rách là thương tích nhẹ đấy. Cậu phải biết, cái này ít nhất là bị giam giữ 5 ngày trở lên, 10 ngày trở xuống. Thôi, dù sao chúng ta cũng là người một nhà. Cậu quỳ xuống dập đầu với ta. Chuyện này coi như xong. Sở Vũ Tình, cô quá đáng rồi đấy. Quỳ hay không là tùy các người.
Nhưng nếu Trần Long vào đồn cảnh sát, Vương gia mà đến tìm cô gây phiền phức, Sở gia cũng không bảo vệ được cô đâu. Cái tên Trần Long này, khí chất cả người so với trước kia hoàn toàn khác biệt. Cho dù hắn ta là cái bình phong do Long Soái an bài, cũng không thể đắc tội quá đáng được. Vũ Tình, dù sao Sở Sở cũng là lập được đại công, nể mặt nó đi, bỏ qua cho Trần Long đi. Đã như vậy, vậy thì tôi nói thẳng luôn vậy, hợp đồng của Sở Sở là vì tôi mới ký được đấy. Tử An, ý của cậu là gì? Chẳng phải hôm qua Bạch gia vì chuyện hôn lễ mà tức giận sao? Tôi liền nhờ mối quan hệ bảo người ta gọi điện thoại cho ông ta. Vừa hay hôm qua ông ta đang tiếp ông chủ mới của tập đoàn Tam Hâm ăn cơm, có khả năng là tiện thể nhắc đến Sở gia trên bàn ăn vài câu. Hôm nay hợp đồng liền thoải mái đưa cho Sở gia. Như vậy thì có lý rồi. Thì ra đều là công lao của Tử An. Đâu có thể thật sự là vì Sở Sở giỏi giang nhỉ. Nó có tác dụng gì chứ? Tôi thấy vẫn là nhờ vào quan hệ của Tử An mới có thể làm được việc. Lâm Tử An, anh nói bậy. Lúc tôi ký hợp đồng, Tổng Giám đốc Lâm rõ ràng chưa từng nhắc đến Bạch gia. Vớ vẩn, ai lại muốn thừa nhận việc ký hợp đồng sẽ bị người khác thao túng chứ? Lâm Tử An, sao tôi không biết anh gọi điện cho Bạch gia nhỉ? Long Soái bảo cậu diễn kịch, cậu còn diễn nghiện nữa chứ? Cậu nghe đây, cậu chẳng qua chỉ là con rối do Long Soái thật sự thả ra mà thôi. Một thằng hề nhảy nhót mà thôi. Lâm Tử An, chẳng lẽ anh quên trong buổi tiệc hôm đó anh đã quỳ xuống cầu xin như thế nào rồi sao? Đó là vì nhất thời tôi không nghĩ ra nên mới tin anh là Long Soái. Tôi quỳ xuống đó là nể mặt Bạch gia. Cậu cũng nên tẻ một bãi soi lại mình đi. Cậu xứng sao? Nhưng cũng khó trách, càng là người thất bại càng hay ảo tưởng mình là nhân vật lớn. Hay là tôi đưa cậu đến bệnh viện kiểm tra xem có bị bệnh tâm thần không? Bệnh hoang tưởng rất nguy hiểm đấy. Mấy người không tin. Bây giờ tôi gọi Bạch Sa đến đây để hắn làm chứng. Thôi, đừng làm ầm ĩ nữa, mau đi thực hiện phương án đi, đừng làm hỏng chuyện đấy. Lâm Tử An, nếu anh cứ luôn miệng nói anh có liên hệ với Bạch Sa, vậy anh nhất định biết Long Soái sắp tổ chức hôn lễ ở Giang Thành chứ. Vậy nên anh nhất định có thiệp mời rồi. Đó là đương nhiên. Chuyện trong buổi tiệc hôm đó Bạch Gia sớm đã không để trong lòng rồi. Chỉ cần tôi gọi một cuộc điện thoại, thiệp mời chắc chắn không thành vấn đề. Được, vậy đến lúc đó tôi sẽ ở hôn lễ của Long Soái, dẫn theo cô dâu Sở Sở cung nghênh các người đến. Cái gì? Hôn lễ của Long Soái, Sở Sở là cô dâu? Cả nhà các người đều bị mất trí rồi sao? Đủ rồi, anh còn muốn giả vờ đến khi nào? Anh còn thấy chưa đủ mất mặt sao? Em không phải đã nói với anh rồi sao? Cái em cần không phải là một người chồng có tiền có thế. Cái em cần là một người thật lòng đối tốt với em. Sao anh cứ phải nói khoác lác vậy? Anh không có nói khoác. Những gì anh nói đều là thật. Anh đã nói sẽ cho em một đám cưới lãng mạn nhất, thì chắc chắn anh sẽ tổ chức hôn lễ. Anh muốn tổ chức thì cứ tổ chức đi, nhưng đừng có lôi kéo gì đến Long Soái. Người ta là thân phận gì, chúng ta là thân phận gì? Nói ra chỉ khiến người ta chê cười thôi. Em yên tâm, đợi đến ngày hôn lễ, anh xem ai dám cười nhạo em. Long Soái, có gì phân phó? Tôi muốn ở Giang Thành tổ chức một hôn lễ. Nếu điều động bộ tướng sẽ gây rối loạn dân sinh, tôi có thể dùng tài nguyên của tập đoàn Tam Hâm không? Đương nhiên là có thể. Toàn bộ tập đoàn Tam Hâm đều là của ngài. Nhưng Long Soái, ngài muốn một đám cưới hoành tráng đến mức nào? Tòa nhà này cao bao nhiêu? Tòa nhà này là kiến trúc cao nhất toàn tỉnh. Cao hơn nó chỉ có trời thôi. Vậy thì tổ chức một cái có thể sánh ngang với trời. Đúng rồi. Anh có quen Lâm Tử An không? Anh ta là một người bà con xa của tôi. Chuyện tôi muốn tổ chức đám cưới tung ra ngoài, nhưng phải bảo mật thân phận của tôi. Vâng. Sở Sở, anh nợ em quá nhiều. Anh nhất định phải khiến em trở thành người phụ nữ lộng lẫy nhất thế giới. Ba, đây là con nhà các người sao? Các người dạy con kiểu gì vậy? Dạy nó làm ăn trộm sao? Ba ơi, con không có ăn trộm gì hết, đều là bạn học hãm hại con. Cô có bằng chứng gì? Nói đông đông là ăn trộm, bắt tận tay. Con muốn chối cãi sao? Ở đây vốn có 8 viên, bây giờ chỉ còn 6 viên. Hơn nữa cái vỏ kẹo này là lục soát từ trong túi nó ra. Con muốn chối cãi sao? Đông đông, nói cho bà biết, con có lấy mấy viên kẹo đó không? Không phải con không có. Được, con nói không có là không có, ba tin con. Bao nhiêu tiền? Tôi trả. Ra ngoài gấp, quên mang tiền rồi. Ngày mai, điện thoại di động có chứ?
Quét mã. Anh sẽ không nói là đến điện thoại di động, cũng không mang chứ. Mấy người là đến đây lập hội ăn trộm sao? Đúng là trên không thẳng, thì dưới cũng không thẳng. Cô. Như vậy đi. Cô cho tôi mượn điện thoại di động một lát, tôi gọi điện thoại cho lão tổng của tập đoàn Tam Hâm, bảo anh ta trả tiền lại. Anh đúng là dám nói thật đấy. Anh còn bảo Ngọc Hoàng Đại Đế đến trả tiền cho tôi nữa đấy. Tôi nói thật đấy. Tôi cũng nói thật đấy. Cút nhanh đi, nếu không tôi báo cảnh sát bắt anh đấy. Ngày mai tôi bảo trợ lý của tôi đưa tiền cho cô. Đi thôi. Đúng là giỏi khoác lác. Ta khinh. Tôi không phải là ăn trộm, đều là các người vu oan cho tôi. Chúng tôi không chỉ muốn vu oan cho mày, còn muốn đánh mày nữa đấy. Nhỏ như vậy mà đã bắt nạt người khác rồi. Ba mẹ các cháu không quản các cháu sao? Chú ơi, chúng cháu biết sai rồi, sau này không được bắt nạt bạn học nữa đấy, biết chưa? Đi đi. Ba ơi, con không có ăn trộm gì hết, đều là bọn họ vu oan cho con. Bà biết rồi. Đông Đông yên tâm, bà đã đuổi hết bọn người xấu đi rồi. Đúng rồi Đông Đông, mẹ con đâu? Sao mẹ không đến đón con? Mẹ và quản lý Dương đi bàn công việc rồi. Quản lý Dương? Quản lý Dương nào? Tên là Dương Vĩ. Cái gì? Long Soái, thám tử báo cáo, chỗ ngài có chuyện. Sao rồi? Không sao chứ? Tôi không sao. Cho tôi mượn điện thoại. Xin chào. Thuê bao quý khách vừa gọi, hiện không liên lạc được. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Bạch Sa, lập tức điều tra cho tôi vị trí chính xác của Sở. Vâng. Tìm thấy rồi. Quán rượu Xuân Điền số 52. Long Soái, có cần tôi phái người đi cùng ngài không? Không cần. Các cậu đưa Đông Đông về đi. Quản lý Dương, đã là phương án thứ 13 rồi. Vẫn không được sao? Cô uống thêm một ly nữa đi, tôi sẽ nói cho cô biết ngay. Quản lý Dương, tôi thật sự không uống được nữa. Tiểu mỹ nữ, không uống rượu sao bàn được chuyện làm ăn chứ? Vậy hay là chúng ta đổi hôm khác bàn nhé. Đừng mà. Như vậy đi, uống thêm một ly nữa đi, tôi sẽ nói cho cô biết ngay. Thật sao? Chỉ cần uống ly này thôi, anh sẽ ký ngay. Thật đó. Ký ngay. Cô Sở. Cô Sở. Tiểu mỹ nữ, để ca ca yêu thương em thật nhiều. Dương Vĩ, anh làm gì vậy? Trần Long, vợ anh uống nhiều quá rồi. Tôi thấy là uống thuốc nhiều quá thì có. Trần Long, đưa vợ mày cho tao chơi đi, tao phong cho mày làm chủ quản. Vậy dưới tay anh có mấy chủ quản? 5 người. Xúc sinh. Mày muốn làm gì? Thằng nhãi, tao nói cho mày biết, đắc tội với tao, hợp đồng của vợ mày đừng hòng lấy được. Vậy sao? Tao thấy mày vẫn không biết mình sai ở đâu. Mày muốn làm gì? Đã không quản được cái thứ bên dưới của mày, tao đây giúp mày quản cho. Anh Trần, anh để tình giao hảo trước đây của chúng ta, anh tha cho tôi một lần. Giao hảo trước đây. Đồ phế vật, sao chút việc này cũng làm không xong? Cấn chân tôi rồi. Đều hỏng hết rồi. Tiền bồi thường trừ vào lương của mày. Làm gì vậy? Cố ý gây sự sao? Thằng ngốc, chút việc này mày cũng làm không xong, còn dám sắc sược với tao. Nhìn gì mà nhìn? Làm được thì làm, không làm được thì thôi. Cút xéo cho khuất mắt tôi. Sở. Sở, em tỉnh rồi sao? Những vết thương này của anh từ đâu mà ra vậy? Không sao, chuyện từ rất lâu rồi. Lên giường nằm ngủ đi. Những vết thương này nằm trên chiếu sẽ đau đấy. Ba, mẹ, con nghĩ cuối tuần này chúng ta làm lại đám cưới cho Sở.
Tính ra thì con vẫn còn chút lương tâm đấy. Bao nhiêu năm nay con nợ mẹ con họ quá nhiều, đáng lẽ phải làm lại từ lâu rồi. Lát nữa chúng ta sẽ đi tìm lão phu nhân để nói chuyện này. Tìm họ làm gì? Họ vốn dĩ đã không coi chúng ta ra gì. Theo tôi thì chúng ta tìm một khách sạn nhỏ thôi, ăn một bữa thật ngon là được rồi. Như thế thì không được. Kết hôn là chuyện trọng đại của người phụ nữ. Hơn nữa, ai lại đi lén lút kết hôn sau lưng người nhà chứ? Tôi chỉ sợ rằng em nhiệt tình mà người ta hắt hủi thôi. Cái nhà đó dù có lạnh đến đâu, chúng ta cũng phải bám vào. Chẳng lẽ lại để Sở Vũ Tình chia hết gia sản đi sao? Nghe tôi đi, chuẩn bị đi. Chúng ta cùng nhau đi mời bà nội. Đây là Tử An, mua từ châu Âu về cho bà đấy, có thể giúp bà sống lâu thêm đó. Vẫn là Tử An hiếu thuận, lại còn có bản lĩnh nữa. Phải rồi lão phu nhân, bà đã xem tin tức chưa? Long Soái chủ nhật tuần này tổ chức hôn lễ ở trang viên Lộc Hồ đó. Ta xem rồi, nghe nói là những gia tộc hàng đầu Giang Thành đều sẽ đến dự, hoành tráng lắm. Giang Thành tính là gì? Những người có máu mặt ở đế đô đều sẽ đến cả đấy. Nếu chúng ta có thể đi thì nở mày nở mặt biết bao. Chỉ sợ gia tộc hạng hai như chúng ta không lấy được thiệp mời đâu nhỉ. Bà nội cứ yên tâm, chuyện thiệp mời cứ giao cho cháu. Mẹ, chúng con đến đưa thiệp mời cho mẹ đây. Con dâu, con nói con có thiệp mời đám cưới, đưa ta xem nào. Ra là mẹ đã biết từ trước rồi. Con còn định đến cuối cùng mới nói với mẹ đấy. Đây không phải là Sở làm đám cưới vào chủ nhật sao? Chúng con còn muốn mời mẹ đến nữa đấy. Cả nhà cùng nhau náo nhiệt, ai rảnh mà đi dự đám cưới của các người chứ? Ta còn tưởng là thiệp mời của Long Soái cơ, không ngờ lại là của cái thứ phế vật này. Thật lãng phí tình cảm, đúng là không biết lượng sức mình, lại dám tổ chức đám cưới cùng ngày với Long Soái. Đừng uống nữa. Anh nói gì đi chứ? Mẹ đã bảo là không đến rồi mà, em cứ nhất quyết đòi đến. Sở, bà nội cũng không phải là nhầm vào con. Con bảo bà bỏ hôn lễ của Long Soái, không đi tham dự, mà đi tham dự cái thứ đám cưới rác rưởi sao? Bà nội, bà đừng nói nữa. Sở hiểu rồi. Xin lỗi vì đã làm phiền. Nể tình bà là người lớn tuổi, tôi cho bà thêm một cơ hội nữa. Trần Long, cậu dám nói chuyện với ta như vậy sao? Ai mà dám đến dự đám cưới của cậu, ta sẽ cho kẻ đó cút khỏi Sở ra. Một lũ chuột nhắt nuôi không nổi, còn dám tổ chức đám cưới nữa chứ? Thật mất mặt. Trần Long, em xin anh đừng làm những chuyện này nữa, thật là xấu hổ. Các người sẽ phải hối hận vì lời nói hôm nay. Cái loại phế vật này cũng chỉ giỏi võ mồm thôi, cũng không nhìn lại mình xem là cái loại gì. Hắn có thực lực để khiến chúng ta hối hận sao? Còn dám so với Long Soái, thật là không biết tự lượng sức mình. May mà có Tử An có thể giúp tôi lấy được thiệp mời của Long Soái. Tử An, chỉ cần cháu có thể giúp bà nội hoàn thành chuyện này, sau này gia sản của Sở gia ta sẽ giao cho Vũ Tình và cháu. Bà nội, thật sao? Tử An, anh nghe thấy chưa? Anh nhất định đừng làm bà nội thất vọng. Yên tâm đi, cứ giao cho ta. Trần Long, cậu đi đón Đông Đông trước đi, chúng ta về nhà khuyên nhủ con bé. Đại ca, thiếu gia nói người lần trước đánh thiếu gia chính là chú của thằng nhóc này. Chúng ta theo dõi hắn, nhất định có thể tìm được người đánh thiếu gia. La Tam Pháo, thủ lĩnh thế lực ngầm Giang Thành. Bắt nó về trước đã, chúng ta từ từ đợi. Các người muốn làm gì? Thằng nhãi danh, đến vừa hay đấy. Bọn ta đang tìm anh đấy. Thằng nhãi danh, anh cũng có chút bản lĩnh đấy. Anh có biết hắn là ai không? Hắn là La Tam Pháo, thủ lĩnh thế lực ngầm Giang Thành. Đánh La Tam Pháo, thủ lĩnh thế lực ngầm Giang Thành. Còn muốn sống mà bước ra khỏi đây sao? Nói như vậy là các người không coi luật pháp ra gì rồi. Ở Giang Thành, ta chính là luật pháp. Thân thủ không tệ đấy. Vậy thì để Tam ra chơi với mày một chút. Chịu được 2 phần lực của ta, coi như anh lợi hại. Đại ca, hắn cướp lời thoại của anh, cút đi. Thằng nhãi, anh cũng có chút bản lĩnh đấy. Anh nếm thử chiêu này của ta đi.
Đại ca, anh cũng không được sao? Khốn kiếp, mau gọi người. Là Tam Pháo, anh muốn gọi ai? Bạch Gia, gió gì đưa ngài đến đây vậy? Thuộc hạ Bạch Gia đến cứu giá chậm trễ, mong Long Soái thứ tội. Cái gì? Người này là Đông Sơn Vương Long Soái. Đông Đông, ba đưa con về nhà. Long Soái, là Tam Pháo bọn chúng thì sao? Kẻ làm ác đều đáng tiêu đời. Long Soái tha mạng. Chúng tôi không dám nữa Long Soái. Long Soái, La Tam Pháo tuy thân là thủ lĩnh thế lực ngầm Giang Thành, nhưng là người trượng nghĩa. Có thể hắn nói là thật sao? Chúng tôi nói lời hung ác chính là để người khác sợ chúng tôi. Nếu như thật sự đánh nhau thì mất lương tâm mới ức hiếp kẻ yếu. Đã như vậy thì tha cho các người một lần, không có lần sau. Long Soái, chờ một chút. Long Soái, sao? Còn muốn so tài vài chiêu? Không dám. Ta chỉ là muốn đi theo Long Soái. Nếu như ngài không đồng ý, ta sẽ vĩnh viễn không đứng lên. Vậy anh cứ quỷ đi. Cái này, ước định giữa cậu và ta từ đây coi như bỏ. Sao? Không muốn báo thù cho con trai ông nữa sao? Ta là từ chỗ La Tam Pháo nghe ngóng được, Trần Long là Đông Sơn Vương Long Soái. Hắn chính là Long Soái đó. Chúng ta đi lấy mạng hắn, chẳng phải là đi trầu trời sao? Ta đã mở miệng thì nhất định có nắm chắc. Ông cứ việc nghe theo mệnh lệnh của ta là được. Những cái khác không cần ông quản. Cậu đi đi. Hợp tác của chúng ta chấm dứt. Ta cũng không muốn vì con trai mà hủy đi sự nghiệp mấy đời của Vương gia. Bây giờ muốn rút lui đã không kịp rồi. Cậu muốn làm gì? Tự ông xem đi. Con trai, con ở đâu vậy? Yên tâm, bọn họ đã ra nước ngoài rồi. Chỉ cần ông làm theo lời ta nói, ta bảo đảm bọn họ bình an vô sự. Rốt cuộc cậu muốn làm gì? Lấy mạng Đông Sơn Vương. Được biết, vòng cổ đá quý lớn nhất toàn cầu, Cực Dạ Chi Tinh, bị Đông Sơn Vương Long Soái mua được. Chiếc nhẫn này cũng được trực thăng vận chuyển đến Giang Thành ngay trong đêm, dùng cho hôn lễ của Đông Sơn Vương Long Soái. Nhẫn kim cương 80 triệu. Thật là hoành tráng nha. Lão già, dưới lầu này sao lại nhiều phóng viên vậy? Trên TV nói Long Soái ở trong khu nhà chúng ta. Được biết, Đông Sơn Vương Long Soái sẽ ở trong khu nhà này nghênh đón cô dâu của mình. Cái ống kính này cứ nhắm vào nhà chúng ta. Em nói Long Soái này có khi nào ở trong nhà chúng ta không? Trần Long, chẳng lẽ thật sự là cậu? Đừng uống nữa. Nhìn hai người các người kia, hai người đàn ông vô dụng, đến xách giày cho Long Soái cũng không xứng. Tôi đi đưa Đông Đông đi học. Tự An, mai là hôn lễ của Long Soái rồi. Thiệp mời của cậu khi nào đến vậy? Tự An, anh đừng có mà lâm trận bỏ chạy đấy. Tôi sẽ nghĩ cách khác. Sở lão phu nhân, lâu rồi không gặp. Vương lão đệ, sao anh lại đến đây? Không biết cô nhận được thiệp mời của Đông Sơn Vương Long Soái chưa? Đây là Long Soái tặng cho Vương thị tập đoàn. Ông chỉ cần ở hôn lễ của Long Soái. Nhưng tôi không có thiệp mời. Ông cầm cái này đến Sở ra trước đi. Sau đó tôi có thể dẫn mọi người vào. Bà nội, cơ hội tốt. Nhưng như vậy Sở ra chúng ta chẳng phải sẽ thành đi cái Vương ra sao? Tại sao ông ta lại giúp chúng ta? Kệ ông ta, chúng ta cứ đồng ý trước đã. Lỡ như Sở ra bỏ lỡ hôn lễ, chúng ta sẽ thiệt hại lớn đấy. Được, tôi đồng ý với anh. Mẹ có thấy Trần Long và Đông Đông đâu không? Hôn lễ sắp bắt đầu rồi. Con gái, bên ngoài có rất nhiều xe, hình như là đến đón dâu. Vậy chắc chắn là đội đón dâu của Long Soái, không liên quan đến chúng ta. Thật là bên ngoài đông người quá. Không đúng, sao họ có vẻ như đang đi về phía chúng ta vậy? Vậy thì chắc chắn cô dâu của Long Soái ở cùng tòa nhà với chúng ta. Long Soái đã nhận anh rồi thì nhất định phải thể hiện cho tốt. Đi đón phu nhân xuống lầu trước đi. Nhất định không phụ sứ mệnh. Chúng tôi được lệnh đến đón thiếu phu nhân. Chiếc nhẫn kim cương này là Cực Dạ Tinh Chi. Mẹ, chuyện này là sao vậy? Đúng rồi, số tòa nhà của nhà mình bị sai rồi.
Vốn là tòa 6, bây giờ thành tòa 9 rồi. Chắc chắn là người ta vì chuyện này mà tìm nhầm người rồi. Xin lỗi nha, các người tìm nhầm người rồi. Thiếu phu nhân, chúng tôi đã xác nhận lại rồi. Sẽ không sai đâu, mời thiếu phu nhân lên xe đi. Sở, hay là con lên xe trước đi. Mẹ điên rồi sao? Người ta muốn đón không phải là con nhìn cái tên béo kia kìa, trông hung dữ như vậy. Lỡ mà động tay động chân, chắc chắn chúng ta sẽ thiệt. Không được, con muốn gả cho Trần Long, không phải Long soái gì hết. Cùng lắm thì gặp mặt rồi giải thích sau mà. Hơn nữa, có thể gặp được Long soái, Sở ra chúng ta cũng coi như nở mày nở mặt rồi. Con cũng không muốn nhà chúng ta cứ bị coi thường mãi chứ. Con nói không được là không được. Chuyện kết hôn là chuyện trọng đại. Hơn nữa, người ta cưới cũng không phải là con mà đi thì ngại lắm. Được rồi, con gái lớn rồi, không nghe lời nữa. Trơ mắt ra mà nhìn, tôi bị người nhà họ Sở khiếp. Ôi mẹ ơi, thôi được rồi, con đi còn không được sao? Dù sao thì lễ cưới của con và Trần Long gần Long soái, coi như đi nhờ xe đi. Đúng vậy, đi. Bạch gia, sao anh lại ở đây? Tiêu rồi, lộ tẩy rồi. Tôi phụng mệnh Đông Sơn Vương Long soái đến đón phu nhân. Bạch gia, chẳng lẽ Trần Long thật sự là Đông Sơn Vương Long soái sao? Cái này, đợi phu nhân gặp Long soái rồi tự nhiên sẽ biết. Không ngờ thằng nhóc Trần Long này thật sự là Long soái. Lần này thì chẳng phải chúng ta phát đạt rồi sao? Phát đạt cũng là của Sở, liên quan gì đến cô? Sở, chẳng phải là con của tôi sao? Nếu không phải mắt nhìn của tôi cao, có thể liếc mắt một cái là thấy Trần Long có tiền đồ như vậy. Mẹ làm sao vậy? Mẹ đột nhiên nhớ ra, trước kia miệng mẹ độc như vậy, Trần Long sẽ không để bụng chứ? Chắc chắn rồi. Những lời cô nói, ai nghe xong mà không tát vào mặt cô chứ? Ba đừng trêu mẹ nữa. Trần Long không phải là người như vậy. Sở, coi như không uổng công chờ đợi. Ba, mẹ đâu? Đồ đàn bà chưa thấy việc đời, đi đến hội trường trước rồi. Cái gã Trần Long này đúng là dân nghèo có cách của dân nghèo. Để không làm cho hôn lễ của mình quá mức tồi tàn, lại dám đến cả hôn lễ của Long soái cũng dám ăn ké, đúng là không biết xấu hổ. Ai ăn ké? Đây đều là Trần Long chuẩn bị cho Sở nhà chúng tôi. Có ai như cô đâu. Bao nhiêu năm như vậy, Lâm Tử An lề mề chậm chạp cũng không cưới cô. Như thế mới khiến người ta chê cười đấy. Ông, Tử An của chúng tôi là muốn đợi gia tộc họ Lâm lọt vào hàng gia tộc nhất lưu rồi mới cưới tôi. Loại phế vật như Trần Long có thể so được sao? Đúng vậy, cứ cho là hôn lễ hôm nay của Long soái đi, đâu phải ai cũng có thể đến tham gia đâu. Đợi đến khi chúng ta leo lên được cái mối quan hệ với Long soái, tôi nhất định sẽ cho Vũ Tình một hôn lễ khiến cả Giang Thành phải kinh ngạc. Thật sao? Vậy thì lát nữa chúng ta cứ chờ xem cậu ôm đùi Trần Long thế nào. Cái gã Trần Long này tẩy não các người triệt để thật đấy. Dù sao trước khi Long soái chịu xuất hiện cũng chỉ là lấy Trần Long làm bình phong thôi. Dù sao thì một thằng như Trần Long, nếu như xảy ra chuyện ngoài ý muốn thì cũng không sao. Các người quá đáng rồi đấy. Sở Vũ Tình, rõ ràng chúng ta là chị em, tại sao cô cứ nhất thiết phải nhằm vào tôi như vậy? Chị em cái gì chứ? Cô chẳng qua chỉ là một đứa nhóc thối tha mà ông nội nhặt về. Trong người cô không có một giọt máu nào của Sở gia có thể ở chung một mái nhà với cô bao nhiêu năm nay. Tôi đã đủ nhân từ lắm rồi. Thôi được rồi, dù sao đi nữa, hôm nay cũng là hôn lễ của Sở. Chúng ta không đi tham dự hôn lễ của Sở thì cũng đừng nói thêm lời vô nghĩa nữa. Bây giờ vẫn nên nhanh chóng đến hội trường hôn lễ của Long soái mới là quan trọng. Kính chào quý vị khách quý, hôn lễ của Đông Sơn Vương Long soái Trần Long sắp bắt đầu. Xin mọi người vào cửa bằng thiệp mời. Cảm ơn sự hợp tác của quý vị. Cái gì? Trần Long không phải là bình phong, cậu ta là Long soái thật sự. Thế nào rồi? Nghe ngóng được gì chưa? Nghe ngóng được rồi. Bây giờ cả Giang Thành đều lan truyền tin này, Trần Long chính là Long soái. Xong rồi, lần này Sở ra thật sự xong đời rồi. Bà nội, cháu thấy đây là cơ hội tốt để Sở ra chúng ta lật bài đấy. Trước kia chúng ta đối xử với Trần Long như vậy, cậu ta sẽ không giúp chúng ta đâu. Cháu thấy chưa chắc đâu. Đứt gân còn nối được mà. Chỉ cần chúng ta chịu mở lời thì có gì mà cậu ta không thể giúp chứ. Vì Sở ra chúng ta cứ thử xem sao. Trần Long, thật sự là anh? Đương nhiên là anh rồi. Đường là Long soái.
Sao có thể nhận nhầm cô dâu của mình được chứ? Đi theo anh. Vậy thì đúng là Trần Long rồi. Hắn thật sự là Long soái. Ra tay. Bọn họ vào rồi. Chúng ta phải làm sao đây? Bà nội đừng sợ. Bây giờ bà là bà nội của Long soái, phải là người khác sợ bà mới đúng chứ. Nhưng mà Trần Long có thật sự chịu nhận chúng ta không? Đương nhiên rồi. Hắn là cháu rể của bà mà. Bà quên rồi sao? Trước đó Trần Long còn đích thân gửi thiệp mời cho bà nữa đấy, chứng tỏ trong lòng hắn vẫn luôn có bà. Đúng vậy, tôi là bà nội của Long soái. Đi thôi, chúng ta đi tham gia hôn lễ thôi. Vương lão đệ, sao ông cũng tới đây? Lão phu nhân, bà không phải là muốn trà trộn vào cùng với tôi đấy chứ? Ông cũng không nhìn lại xem ông là thân phận gì. Tôi là thân phận gì? Tôi là bà nội của Long soái đấy. Cần phải đi cùng với ông sao? Nếu tôi nhớ không nhầm thì ông từng đắc tội với cháu rể tôi rồi. Vương lão đệ, có chút tình ý đi, để tôi còn nói giúp ông vài câu trước mặt cháu rể tôi. Mời. Như vậy còn tạm được. Xin chào, xin vui lòng xuất trình thiệp mời. Buổi tiệc hôm nay chỉ có một số thế gia nhất định mới được vào. Ta họ Sở, Sở của Sở gia Giang Thành. Xin lỗi, người Sở gia cấm vào. Cái gì? Cậu ăn gan hùm mật gấu rồi sao? Dám cản người Sở gia? Xin lỗi, ta cản ở đây chính là người Sở gia, cháu rể của ta đây. Nếu để nó biết cậu dám cản ta, nó tuyệt đối không tha cho cậu đâu. Khéo thật, chính là Long soái phân phó, người Sở gia toàn bộ không được vào. Anh là cún giữ cửa mà cũng lên mặt sao? Được rồi, quân tử không chịu thiệt trước mắt, chúng ta đi trước đã. Sao? Chưa vào được sao? Hay là ta dẫn mọi người vào nhé? Nhưng mà chúng ta vừa bị đuổi ra ngoài rồi. Chúng ta đi cửa nhỏ đằng kia. Trần Long, anh thật sự là Long soái sao? Vợ, câu hỏi này em hỏi rất nhiều lần rồi. Từ ngày anh trở về, anh đã nói với em rồi mà. Xin lỗi anh, là em đã không tin anh. Cái này không trách em, chẳng trách. Sau lưng anh có nhiều vết thương như vậy, em vẫn luôn nói với anh em tủi thân bao nhiêu. Nhưng so với việc anh chinh chiến xa trường, những thứ này của em đều không đáng gì. Vợ, em đừng nói vậy. Anh là đàn ông, đây là trách nhiệm mà đàn ông nên có. Đây là gia chủ Tiền gia, rất vui được gặp. Đó là thiếu gia Tôn gia. Chào cậu. Đây đều là những nhân vật mà bình thường không thể thấy được. Chào mọi người. Ăn ngon uống say nhé. Sao bọn họ lại trà trộn vào được? Các người đến đây làm gì? Xuân Hồng, ngày vui của Sở Sở và cháu rể ta. Ta đây làm trưởng bối, phải đến chúc phúc chứ. Chúc phúc? Lúc nãy ở ngoài cửa có nói là đến chúc phúc đâu. Nhị thẩm nói vậy, con không thích nghe đâu. Chẳng phải gì dựa vào Trần Long là Long soái, gì mới cứng cỏi được như vậy. Không có Trần Long, nhà gì chẳng là cái thá gì cả. Cô dám đánh tôi đánh chính là cô. Những năm nay cô luôn sai khiến tôi thế nào cũng là trưởng bối của cô đấy. Cô không đáng đánh. Ai đáng đánh? Tự An, anh xem cô ta kìa. Vũ Tình, cô ta bây giờ có Long soái chống lưng, chúng ta vẫn nên nhịn đi. Đồ vô dụng, thật là mù mắt mới nhìn chúng anh. Vũ Tình, xin lỗi nhị thẩm của con đi. Bà nội, xin lỗi. Cháu không xin lỗi. Con muốn để bà già 80 tuổi này thay cháu xin lỗi sao? Nhị thẩm, xin lỗi. Như vậy mới đúng chứ. Gia hòa vạn sự hưng. Cậu nói đi, có phải không, Trần Long? Đông Đông, lại đây, bà ôm một cái nào. Đông Đông không muốn. Đều tại tôi, hại cháu mình. Không thân thiết với tôi như vậy. Bà nội, đừng như vậy. Trần Long, bà nội cũng đến rồi. Dù sao bà nội cũng là trưởng bối, anh vẫn là Sở hiếu thuận. Được rồi, vào chỗ đi. Tôi biết ngay mà, vẫn là cháu gái Sở gia ta hiếu thuận nhất. Vương lão đệ, đây chính là cháu rể của tôi, Long soái. Tôi kính cậu một ly. Ông là... Đây là lão tổng Vương bá của tập đoàn Vương thị. Lúc đó ép Sở tái giá, chính là con trai của ông ta. Là ông còn dám đến đây? Cháu rể, chuyện trước đây Sở tái giá đều là do bà nội nhất thời hồ đồ làm rối mối nhân duyên với vị Vương tổng này.
Không có quan hệ, cháu đừng trách ông ta. Long soái, chuyện của con trai tôi đây làm cha cũng có trách nhiệm. Như vậy đi, tôi tự phạt 3 ly, tạ tội với ngài. Long soái, ly rượu này mong cậu cho tôi chút mặt mũi. Trần Long, uống rượu ấy mà phải từ từ mới được. 3 ly này của Vương tổng quả là nước chảy mây trôi. Nếu cậu không uống thì không biết lễ nghĩa rồi. Nhưng mà ly rượu này để tôi uống thay cậu. Tôi đã không ngăn được. Sở tái giá, là tôi có lỗi với cậu. 3.000 vạn lần đừng nói như vậy. Trần Long, có thể thấy con thành tài, ba từ tận đáy lòng mà vui mừng. Ba sống hơn nửa đời người rồi, không có gì để lại cho con cả. Tặng cho con một câu nói, đàn ông vừa phải có chí lớn, cũng phải có gia đình trong lòng. Cái chí này ba Calicianua, gặp máu là tiêu đời. Đồ khốn, ông cướp rượu làm gì? Ai phái ông tới? Đều ra ngoài xem cho tôi. Trần Long, cậu bị bao vây rồi. Cậu tiêu đời chắc rồi. Ba, Trần Long, anh mau nghĩ cách đi, cứu ba em với. Thiếu phu nhân, quân đội của chúng ta luôn mang theo quân y, đến ngay. Long soái, hết cứu rồi. Ba, điều tra ra kẻ đứng sau, tôi sẽ khiến chúng trả giá bằng máu. Báo cáo Long soái, bọn man quỷ còn sót lại đang tấn công đám cưới man quỷ. Đi. Anh muốn làm gì? Trần Long, nhiệm vụ làm thế thân Long soái của anh đã hoàn thành rồi. Theo chúng tôi về phục mạnh thôi. Cái gì? Trần Long thật sự là thế thân Long soái? Bạch gia, chuyện này có phải có hiểu lầm gì không? Sao Trần Long lại không phải Long soái nữa rồi? Lát nữa để Trần Long tự mình giải thích cho các người vậy. Trần Long, tôi biết ngay cái thứ vô dụng này chẳng là gì cả. Tiếc thay khúc ruột của tôi lại phải bỏ mạng vì cái thứ vô dụng đó. Xin lỗi Long soái, vừa rồi tôi mạo phạm. Nếu tôi không phối hợp thì cậu bắt được tôi chắc. Nói đi, bày ra trò này là có ý gì? Bẩm Long soái, hiện tại thế lực tàn dư của man quỷ đã xâm nhập vào Trung Châu. Vì sự an toàn của ngài và gia đình, chúng tôi hy vọng ngài có thể tiếp tục ẩn giấu thân phận của mình. Sao có thể được? Bọn man quỷ còn con, tôi còn lạ gì chúng. Bản lĩnh của Long soái trời đất chứng giám. Nhưng người nhà của ngài vẫn còn ở bên cạnh ngài. Đúng vậy. Vậy đi, tôi cho anh nửa tháng, điều tra cho tôi kẻ đứng sau giật dây là ai. Một khi tra ra, tôi tuyệt đối không tha cho hắn. Vâng. Ban thờ Sở Thiên Khoát. Linh cửu Sở Thiên Khoát. Trần Long, cậu mời người đến tang lễ chưa? Sao đến giờ vẫn chưa có ai đến thế? Các đại gia tộc Giang Thành không thiếu một ai. Vậy sao giờ lại lạnh lẽo thế này? Trần Long, bên ngoài đều nói cậu chỉ là thế thân của Long soái. Có thật không? Xin lỗi, mẹ. Sở, ta không nên lừa dối mọi người. Cậu, mẹ. Vậy chiếc nhẫn này cũng là giả sao? Lão già, ông vì cái người dối trá khoác lác này mà mất mạng. Ông làm vậy để làm gì chứ? Mẹ đừng như vậy. Trần Long, sao anh cứ thích làm ra vẻ thế hả? Giờ đắc tội với bao nhiêu người rồi? Bảo chúng ta, Sở ra, làm sao mà sống yên ổn đây? Sở, nếu em bằng lòng, anh sẽ đưa em rời khỏi Sở ra. Ai muốn rời khỏi Sở ra chứ? Vũ Tình, không ai thấy chúng ta chứ? Bà nội bà yên tâm,
Chúng ta đi cửa sau, không ai thấy đâu. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Trời ơi, con trai khổ mạnh của tôi. Sao con lại bỏ đi như vậy chứ? Bà nội, sao bà lại quấn thành thế này? Cô còn dám hỏi sao? Không phải tại thằng khốn Trần Long này sao? Mạo danh Long Soái, đắc tội hết cả người Giang Thành rồi. Cậu giỏi lắm. Trong chốc lát mà đẩy Sở ra chúng ta, mấy đời nhà mình mất hết mặt mũi. Nên mới nói có bao nhiêu bản lĩnh thì biết thân biết phận. Nếu không thì người mất mặt chỉ có thể là chính mình thôi. Hôm nay chúng ta đến đây còn có một chuyện nữa, đó là muốn hủy bỏ chức vụ của Sở. Bà nội, dự án của con và tập đoàn Tam Hâm đã tiến hành đến giai đoạn cuối rồi. Dự án đó là do tên phế vật Trần Long này lừa được. Bây giờ lời nói dối đã bị vạch trần, phải kịp thời cứu vãn. Sở, chúng ta làm như vậy cũng là vì tốt cho con thôi. Con không đồng ý, con không cam tâm. Chẳng lẽ con không muốn để ba con vào Nghĩa Trang Bảo Sơn sao? Nghĩa Trang Bảo Sơn là nơi có phong thủy tốt nhất ở Giang Thành. Không sai, nhà họ Sở chúng ta còn 2 vị trí ở công viên Bảo Sơn đấy. Con nghĩ một chút, Thiên Khoát đứa nhỏ này vô dụng cả đời, chôn nó vào đó, hy vọng kiếp sau đầu thai tốt hơn. Mẹ, con thật sự cảm ơn mẹ nhiều lắm. Không cần cảm ơn mẹ, nhường cho một chỗ chôn cất là có điều kiện đấy. Bà nội, chỉ cần bà có thể để ba cháu được chôn ở đó, cháu đồng ý nhường lại chức vụ quản lý. Đương nhiên là cô phải nhường lại vị trí quản lý của cô rồi. Ngoài ra, chúng tôi còn lấy lại cả phần trăm lợi nhuận của các người. Bà nội, bà đây rõ ràng là muốn đuổi chúng cháu ra khỏi nhà họ Sở. Nhà họ Sở, ngoài Sở ra, nhà họ Sở của các người còn ai mang họ Sở nữa? Chính là cái chỗ của em gái đây này, cũng là do nhà họ Sở chúng ta ban cho đấy. Bà nội, Đông còn nhỏ, bà lấy hết phần trăm lợi nhuận rồi, chúng cháu còn sống thế nào nữa? Đúng là một tên phế vật. Đến vợ mình đã bị bắt nạt thành ra như vậy rồi, đến một tiếng giấm cũng không dám đánh. Trần Long, con mau quỳ xuống đi, để bà phát từ bi, chừa cho chúng ta một con đường sống. Chúng ta không cần phần trăm lợi nhuận nữa. Vũ Tình, cô có nghe thấy tiếng gì kỳ lạ không? Không có, tôi không nghe thấy tiếng gì cả. Hình như là tiếng cún sủa đấy. Nghe thấy rồi, có một con cún đang tức giận một cách bất lực. Cô, sao, con tưởng mình là Long Soái đấy sao? Tôi đưa mặt cho anh có dám đánh không? Tôi nói cho các người biết, nhà họ Sở vào tay các người sớm muộn cũng xong đời. Trần Long, nhà họ Sở chúng ta đối đãi với cậu không tệ, cậu dám nguyền rủa nhà họ Sở chúng ta. Bà nội bớt giận, Trần Long ăn nói không biết suy nghĩ, con thấy anh ấy xin lỗi bà. Sở, ta còn chưa nói xong mà. Chúng ta không cần phần trăm lợi nhuận của nhà họ Sở nữa, nhưng nếu không có Sở, các người sẽ không thể bàn được một mối làm ăn nào nữa đâu. Thật là vô lý. Được, chúng ta đánh cược thêm một ván nữa, để các người tiếp tục theo dự án của tập đoàn Tam Hâm. Nhưng nếu dự án thất bại, các người phải tự nguyện rời khỏi nhà họ Sở. Vậy nếu như cô thua thì sao? Sao tôi có thể thua được chứ? Là người thì ai cũng có thể thua cả, trừ phi cô cảm thấy mình không phải là người. Vũ Tình, đừng kích động. Được, nếu tôi thua, tôi sẽ quỳ xuống dập đầu xin lỗi em gái, dập đầu đến khi nào em ấy hài lòng thì thôi. Được, một lời đã định. Quên nói với các người, căn nhà các người đang ở bây giờ lại đứng tên tôi. Nếu thua thì đừng có mà ở lì không chịu đi. Các người cứ yên tâm, loại nhà rách nát này chúng tôi sẽ không ở lâu đâu.